shit, một trong những thứ kinh tởm nhất trên đời, và cũng là một trong những từ hữu ích nhất của tiếng Anh. Chắc các bạn còn nhớ, cách đây khoảng 8 tháng, mình đã làm một video hướng dẫn cách chửi thầy chuẩn, và mình đã dạy các bạn rằng the shit là một thứ rất xịn, rất ngầu. Khi làm video ấy xong, mình chợt nhớ lại tiếng Anh còn có rất nhiều đại ngữ khác liên quan đến từ shit này mà phần lớn các bạn không hề biết đến. Trong tiếng lắm của tiếng Anh, shit có thể mang 4 tính chất khác nhau. Thứ nhất chỉ là đồ vật linh tinh. Thứ hai là một điều ngớ ngẩn hoặc không thật. Thứ ba là một điều tiêu cực. Và thứ tư là nghĩa đen của từ shit ấy, tức là fun. Khi dùng shit theo nghĩa thứ nhất, tức là đồ vật linh tinh, thì nó không tiêu cực đâu. Nó chỉ là một cách nói bừa cho vui miệng. Ví dụ, nếu một người bạn từ xa sang nhà bạn chơi và mang theo thật nhiều món quà, thì bạn có thể hỏi Is all that shit for me? Hoặc là nếu bạn đang đi dạo ở một nơi quá đẳng cấp, thì bạn có thể hỏi How do people afford this shit? Còn nếu người ta có quá nhiều thứ lộn xộn, có thể là đồ vật hoặc cũng có thể là nhiều chuyện lộn xộn trong cuộc sống, thì bọn mình hay nói get your shit together. Có nghĩa kiểu như mày xếp lại các thứ của mày đi. Man, you need to get your shit together and find a job. And a girlfriend too. Còn một cái cuối cùng liên quan đến tính chất thứ nhất của shit là từ shitload. Nó có nghĩa là một số lượng đồ vật rất lớn. Whoa, man. You made a shitload of fake shit. Yeah, man, and this shit is delicious. Tiếp theo, tính chất thứ hai của shit là một điều ngớ ngẩn hoặc không thật. Khi người ta nói ngớ ngẩn, thì bọn mình hãy nói rằng họ bị full of shit. Oh, Dan, you've got to try this liquor. It's made by masters up in the mountains. It's quite expensive. Very, very nice. You're so full of shit, man. I know you just put dried apples in Hanoi vodka. Còn nếu người ta thật giỏi việc dối trá và chém gió, kiểu như họ đã biến nó thành một dạng nghệ thuật, thì người bản ngữ bọn mình sẽ gọi người đấy là a bullshit artist, nghệ sĩ phân bò. We're building a wall. We're gonna make Mexico pay for the wall. It's gonna be tremendous. Man, what a bullshit artist. Hai từ bullshit và shit cũng hay được sử dụng như động từ với nghĩa là nói dối hoặc chém gió. Ví dụ, nếu bạn nghi ngờ về lời nói của người khác, Did you know you can use mamtom as an exfoliating facial cleanse? thì bạn có thể nói You're shitting me, right? Hoặc là khi bạn nghĩ người khác sẽ nghi ngờ về lời nói của bạn và bạn muốn cam đoan rằng bạn không nói dối đâu, thì bạn có thể nói I shit you not. Dude, there's a shop down the street giving away free honeycomb sandals. I shit you not. Có lẽ bạn thấy ngữ pháp của câu vừa rồi không đúng lắm, và lẽ ra họ nên nói I'm not shitting you. Đúng, nhưng vì một lý do nào đó, I shit you not đã thành đặc ngữ rồi. Cuối cùng, có nhiều khi ai đó nói về một điều mà họ thấy nó rất đặc biệt hoặc đáng chú ý, nhưng thực tế là nó quá hiển nhiên. Thì trường hợp đó, bọn mình rất hay phản ứng với câu no shit. Có nghĩa kiểu như, ồ thật á? Drinking all this beer is making me drunk. Yeah, no shit. Tính chất thứ ba của shit là một điều xấu hoặc tiêu cực. Nó xuất hiện dưới hình thức đấy trong câu shit happens, nghĩa là những chuyện xấu sẽ luôn xảy ra. Bọn mình thường sử dụng câu này để an ủi người khác sau khi họ phạm lỗi. Kiểu như những chuyện xấu sẽ luôn xảy ra thôi, nên bạn đừng tự đổ lỗi cho bản thân. Ví dụ, Oh no! I accidentally murdered Dan. hey man, shit happens. Go get some garbage bags. Tuy nhiên, có nhiều lúc khác mà người ta gặp phải một chuyện xấu và bạn không thông cảm lắm vì bạn thấy chuyện đó quá vớ vẩn hoặc không đáng quan tâm. Trường hợp đó thì bạn có thể nói tough shit, có nghĩa là ồ thật đáng tiếc với tính chất mỉa mai. Mom, I don't want to eat boiled chicken for dinner. Tough shit kiddo, that's what I'm cooking. You can eat it or you can go hungry. Còn nếu chuyện xấu của người ta là do họ tự gây ra và họ sẽ rất rắc rối, thì bạn có thể dùng cụm từ in deep shit. Oh no! I forgot to do the writing assignment for Dan's class and it's due in 5 minutes. Ooh, I finished mine a couple days ago. You're gonna be in some deep shit, man. Không ai thích bị in deep shit, nhưng có một chuyện khác còn tệ hơn nữa là when the shit hits the fan. Cứ hình dung một dòng phân đâm vào các cánh quạt đang quay để biết hiện tượng này tệ đến mức nào. When the shit hits the fan thể hiện là có một vấn đề không ổn định đã được che giấu hoặc ngăn lại, rồi đột ngột nó bị phát hiện ra hoặc trở nên hỗn loạn và không thể ngăn lại nữa. Man, the shit is really gonna hit the fan when Dan's girlfriend finds out he's gay. Yeah, and when she finds out he voted for Trump. Bây giờ mình tiếp đến các dùng cuối cùng của shit khi nó thực sự có nghĩa là fun. Có một câu khá tương tự in deep shit lúc trước. Khi người ta đang gặp phải một chuyện rất khó xử lý, rất khó để thoát ra, thì bọn mình sẽ nói he's up shit creek without a paddle.
tức là cậu ta đang trên sông cất mà không có mái chèo. Đặc ngữ này nổi tiếng đến mức nhiều khi bọn mình bỏ phần without a paddle và chỉ nói up shit creek. Man, I just found out that my wife signed up for the same yoga class as my girlfriend. Sounds like you're up shit creek, buddy. Để thoát shit creek mà không bị cả người phù bằng cứt thì bạn phải rất khôn, rất thông minh. Nhưng rất tiếc là không phải ai cũng có trí tuệ cao. Những người thực sự ngu hay bị gọi là shit for brains. I tried to cut my own hair, but I didn't have a mirror. Wow, nice work, shit for brains. Các bạn phải rất cẩn thận khi gọi người khác là shit for brains. Vì có thể bạn sẽ làm họ cực kỳ tức giận và họ sẽ beat the shit out of you, nghĩa là đánh cho phọt cứt. Trong tiếng Anh, ngoài việc beat the shit out of someone, bọn mình còn có scare the shit out of someone. Và những người đang bị sợ đến mức như thế thì bọn mình thường nói they're scared shitless. What are you watching, man? You look scared shitless. I don't know what it's called in English, man, but yeah, it is scaring the shit out of me. Những người dễ bị sợ hãi thường có một nhược điểm nữa là họ tương đối do dự. Những người kiểu đó không dám quyết định cái gì cả, nhưng lại nói suốt về các quyết định ấy. Oh, my job is so bad right now, babe. I'm gonna quit and find something better. Do you think I should? I have to. I just have to. Maybe I shouldn't. Thì bạn có thể bảo họ, Bro, you need to shit or get off the pot. trong đoạn ngữ này, the pot là cái bồn cầu, nên câu đó có nghĩa là Mày ỉa đi, không thì ra khỏi bồn cầu. chắc là ai cũng có những lúc không quyết đoán, hoặc ít nhất là ai cũng có một số nhược điểm, ai cũng phạm lỗi. Thế nhưng, có một thể loại người cứ tưởng là họ hoàn hảo, không bao giờ mắc lỗi hết, và họ thường rất khó tính về các lỗi của người khác. Oh, you call this mirror clean? Oh, how much salt did you put in this soup? Oh my god. Where did you learn to iron a shirt? Một người như thế thì người bản ngữ sẽ hỏi, What, you think your shit don't stink? câu này có nghĩa là Mày tưởng là cứt của mày không thôi hả? các bạn chú ý, trong câu your shit don't stink thì dùng ngữ pháp sai mới chuẩn theo cách của người bản ngữ. Trời ạ, các đặc ngữ liên quan đến shit đều tiêu cực nhỉ? Nhưng mình không biết tại sao, vì thực tế là người nào, động vật nào cũng đều đi ỉa hết, nên chuyện đó hoàn toàn tự nhiên. Để kết thúc, mình muốn dạy các bạn một đặc ngữ tích cực hơn. Nó liên quan đến việc thải chất cặn bã của con gấu. Nếu mình hỏi bạn, does a bear shit in the woods? Tức là con gấu có đi ỉa trong rừng không? Thì bạn sẽ trả lời thế nào? Đương nhiên là có. Đấy, bạn có thể hỏi câu đó, does a bear shit in the woods? Sau khi ai đó hỏi bạn một câu mà bạn thấy câu trả lời quá hiển nhiên là có. Ví dụ, Hey man, you want a beer? does a bear shit in the woods? Hoặc là, Did you learn any new shit in this video? Does a bear shit in the woods? alright, then I guess this shit is finished. Wait! Mình cần bạn giúp đỡ về ý tưởng. Nếu bạn muốn góp ý tưởng vào nội dung của một video mới của Dan thì hãy nhấn link ở góc này hoặc góc này. Cũng có link trong phần mô tả và phần bình luận. Ok, nhấn link đi.